Nhìn đôi mắt của chị Phương Cầm lấp lánh xoay tròn thế kia. Chị ấy tinh danh lắm, tính toán còn giỏi hơn cả Lâm Ngọc Giao nữa. Giờ anh Giang Đình lại cưới một cô gái như thế này. Cậu phải cẩn thận, mở to mắt ra mà đề phòng nhé. Kẻo không người ta bị chị ấy lừa mất. Tiền bạc cũng bị chị ấy cuống luôn. Đừng để đến lúc hai người họ chia tay, hối hận thì đã muộn. Anh Giang Đình, người tài giỏi thế mà lại rơi vào cảnh này. Hôm nay, chị Phương Cầm cố tình ghé qua tiệm sách. Chị ấy đưa cho Lâm Ngọc Giao một tấm thiệp mời. Nhìn là biết chị ấy tự làm. Chỉ có điều nét chữ hơi ngây ngô một chút. Tôi và anh Giang Đình ở đây cũng chẳng có nhiều bạn bè. Mời mấy người bạn chiến hữu và đồng học của anh ấy ra thì chỉ có cậu thôi. Người ta vẫn nói, ở nơi xa quê, dựa vào đồng hương, cậu với chúng tôi là đồng hương mà. Sau này, mọi người cùng nhau phát triển ở đây. Hy vọng chúng ta sẽ luôn giúp đỡ lẫn nhau. Tôi và anh Giang Đình cưới nhau. Nghĩ đi nghĩ lại, tôi thấy nhất định phải mời cậu. Lâm Ngọc Giao liếc nhìn địa chỉ trên thiệp. Là quán ăn ngay đối diện tiệm sách. Ngọc Giao, nếu cậu không muốn đến cũng chẳng sao. Tôi biết cậu không ưa tôi mà. Giờ thấy tôi cưới anh Giang Đình, trong lòng cậu không vui cũng là chuyện thường. Tôi hiểu hết, ai bảo tôi không đi chứ? Cậu đi thật à? Chị đã mời rồi. Tất nhiên tôi phải đi chứ. Nhưng tôi và anh Giang Đình đã đăng ký kết hôn rồi. Cậu chỉ đến uống rượu mừng thôi, đúng không? Yên tâm, tôi chỉ đến uống rượu mừng thôi. Nhà họ Lâm và nhà họ Lục chúng ta bao năm nay, hỷ sự hay tang lễ đều qua lại với nhau. Dù chị không gửi thiệp mời này, theo lễ nghi, tôi cũng nên đến. Cứ cư xử tự nhiên, thoải mái. Nhưng trong lòng chắc hẳn không dễ chịu chút nào. Nghĩ vậy, chị Phương Cầm mỉm cười rồi rời đi. Tối hôm đó, Lâm Ngọc Giao đưa tấm thiệp mời cho anh Phó Hoài xem. Anh Giang Đình đưa cho em à? Không, là chị Phương Cầm đưa. Em định đi à? Đi, tất nhiên là đi. Đây không phải thiệp mời. Đây là thư thách đấu. Vậy anh Lục Giang Đình chắc mừng lắm đây. Em đi. Anh ấy còn tưởng em đến để giành anh ấy với chị Phương Cầm nữa. Nói linh tinh gì thế? Anh đi không? Ban đầu anh không định đi. Nhưng giờ em đã đi thì anh cũng phải đi chứ. Vậy là ổn rồi. Đến lúc đó, chúng ta công khai luôn nhé. Nghe anh ấy nói vậy, anh Phó Hoài bỗng trở thành nhân vật chính. Ý anh là chúng ta công khai hả? Nếu em không muốn thì thôi. Muốn, tất nhiên là muốn. Nhưng chưa được bố mẹ em đồng ý. Nếu anh thật sự muốn công khai chuyện tình cảm, đợi đến lúc cưới mới cần bố mẹ em đồng ý. Cần lắm chứ. Sau khi công khai, anh sẽ xin anh Vương nghỉ phép năm. Đầu tiên là đến nhà em cầu hôn, rồi tổ chức tiệc cưới. Cố gắng xin phép năm và cưới xin cùng một lúc. Nghỉ phép năm và cưới xin, tổng cộng được bao lâu? Chừng 1 tháng. Anh tính rồi, hoàn toàn đủ. Đến lúc đó hẵng tính tiếp. Đừng nói nữa. Chuyện của chúng ta đã kéo dài quá lâu rồi. Em không biết đâu. Biết gì cơ? Chẳng có gì. Anh sẽ đi dò la xem tháng sau có bận không. Nếu không bận, tháng sau chúng ta về quê em, được không? Tháng sau? Nhanh thế à? Chúng ta bàn thêm chút nữa đi. Không nhanh đâu, về nhà em rồi mới bàn chuyện cưới xin. Cưới xin phức tạp lắm. Trước sau cả đống việc. Những thứ cần hoàn thành trong 1 tháng. Anh còn thấy chậm nữa là trước khi cưới còn phải làm đơn xin. Trước sau, không nửa năm là không xong. Anh tính rồi. Chuyện cưới xin chắc phải sang năm mới xong. Ý anh là làm giấy đăng ký kết hôn. Cái này không vội, cũng chẳng vội được. Ý em là chúng ta làm tiệc cưới trước. Hôn nhân thực tế, pháp luật cũng công nhận. Con làm được thế à? Nhưng cưới xin bên anh chẳng phải rất nghiêm ngặt sao? Đúng là nghiêm ngặt, nên rất phiền phức. Nếu em gấp, chúng ta không đi theo quy trình hôn lễ quân đội, cứ đến cục dân chính đăng ký kết hôn là xong. Vậy có được hưởng chế độ hôn lễ quân đội không? Không được, vậy cứ làm theo quy trình đi. Vậy tháng sau anh đến nhà em cầu hôn. Ý em là làm thủ tục trước, lấy giấy kết hôn rồi mới làm tiệc cưới. Lời còn chưa nói hết, anh Phó Hoài đã tiến tới hôn em. Người ta cưới xin mời mọi người uống rượu mừng. Vui biết bao, nhưng một người bạn lại nói ra bí mật động trời của chú rể. Rất nhanh, tiệc cưới của anh Giang Đình và chị Phương Cầm được sắp xếp vào cuối tuần. Hôm đó, Lâm Ngọc Giao phải đi làm. Xui cái là hôm đó họ còn phải đi mua nhà. Thế là chỉ có anh Phó Hoài đi một mình. Sau khi anh Phó Hoài làm xong thủ tục, anh ấy cầm hợp đồng đến tiệm sách tìm Lâm Ngọc Giao.
Khi Lâm Ngọc Giao nhìn thấy hợp đồng, em sững sờ, sao chỉ ghi mỗi tên em? Sợ em đổi ý. Sợ em đổi ý. Phải ghi tên cả hai người chứ. Giờ anh mà đổi ý. Dù em có kiện ra tòa, căn nhà này vẫn chỉ là của em. Đúng thế. Anh nhớ em từng nói. Tiền ở đâu, tình yêu ở đó. Giờ em cảm nhận được chưa? Lâm Ngọc Giao toàn thân run lên, đi uống rượu mừng thôi nào. Khi họ đến, mọi người đang ồn ào vui vẻ. Anh Giang Đình và chị Phương Cầm bị vây giữa đám đông. Cả hai đeo hoa đỏ to trước ngực. Trông cứ như thật. Anh Phó Hoài và Lâm Ngọc Giao bước vào. Mọi người lập tức ngừng đùa giỡn. Tất cả quay sang nhìn họ. Cậu không phải là... Anh Vương nhìn anh Lục Giang Đình. Với tâm trạng phức tạp, khẽ nói. Người yêu cũ của cậu sao lại đến? Không phải đến gây chuyện chứ? Lúc này, anh Phó Hoài bất ngờ nắm tay Lâm Ngọc Giao. Hai người là thế nào đây? Xin lỗi nhé. Chúng tôi đến muộn. Hai người là sao đây? Anh Vương, giới thiệu chút nhé. Đây là bạn gái tôi. Vài hôm nữa, tôi còn phải nhờ anh giúp làm thủ tục kết hôn. Các giấy tờ cần thiết. Hai người quen nhau kiểu gì thế? Anh ấy làm việc ở tiệm sách của chị họ tôi. Qua lại nhiều, rồi thành đôi. Ngọc Giao, không ngờ cậu lại đến. Đã đến rồi. Thì cứ vui vẻ ngồi xuống, uống một ly thật đã nhé. Chuyện cũ giữa chúng ta, không nhắc nữa. Tôi có nói gì đâu. Chị Phương Cầm tự dưng nói một câu thế. Nếu tôi mà nói gì thật, chẳng phải thành tôi đến gây chuyện sao? Chị dâu tự mình đến đưa thiệp mời. Tôi đương nhiên phải đến. Còn chuyện ân oán giữa chúng ta trước đây đã qua hết rồi. Như chị dâu nói, chị ở đây cũng chẳng có nhiều bạn. Chỉ có tôi là đồng hương. Xa quê không dễ dàng. Đồng hương chúng ta nên qua lại nhiều, giúp đỡ lẫn nhau. Tôi thấy lời này rất đúng. Đúng vậy, chuyện cũ qua rồi. Sau này chúng ta vẫn là bạn bè nhé. Nào, tôi kính cậu một ly. Chúc mừng hai người. Hạnh phúc trăm năm. Cô gái này thật khí chất. Hai người thành đôi cũng là một chuyện vui lớn. Ly rượu này uống xong, ai nấy đều vui vẻ. Ly rượu này vừa uống, không khí lập tức sôi động trở lại. Chỉ là rượu này đúng là con dao hai lưỡi. Uống vài ly vào bụng, thế nào cũng có người không giữ mồm miệng, bắt đầu nói bậy. Chị dâu ơi, tôi này, kể chị nghe một bí mật. Lâm Ngọc Giao lúc này chắc chưa quen người trước mặt, nhưng cậu ấy biết anh ta là ai. Anh ta ở cùng ký túc xá với anh Lục Giang Đình, tên là Lưu An Quốc. Bí mật gì? Dù hôm nay anh Đình cưới người khác, nhưng anh ấy vẫn không quên cậu. Tối nào ngủ mơ, anh ấy cũng gọi tên cậu. Lâm Ngọc Giao mặt tái mét, anh say rồi. Thật mà, tôi nghe thấy. Thật sao? Vậy sao hai người tốt đẹp thế mà lại hủy hôn? Giọng Lưu An Quốc vốn không to. Giữa tiếng ồn ào, chỉ người gần đó nghe được. Nhưng người phía sau anh ta thì giọng to khủng khiếp. Anh ta hét lên, khiến đám đông đang ồn ào đều quay sang nhìn họ. Anh Phó Hoài mặt tối sầm bước tới. Anh muốn hỏi gì? Thấy anh ấy khí thế không tốt. Người kia mới tỉnh rượu, lòng hoảng hốt. Thật giả gì chứ? Uống rượu là thật. Say rồi thì ngậm miệng lại. Không thì cút đi. Tôi nói chuyện rượu thôi. Rượu ngon, rượu ngon. Mọi người mới thở phào nhẹ nhõm. Nhưng lúc này, một tiếng hét lại phá vỡ sự yên tĩnh. Mọi người đồng loạt nhìn về phía phát ra âm thanh. Thấy chị Phương cầm một túi hồ sơ, mắt dán chặt vào thứ bên trong. Anh Phó Hoài bước nhanh tới chỗ chị ấy, giật phát túi hồ sơ. Túi bị xé toạc. Một mảnh bị xé rơi vào tay bé Thần Thần. Xin lỗi nhé, tại tôi không trông kỹ con. Tôi treo cao thế, sao nó lấy được? Thần Thần, ai đưa cái túi này cho con? Mẹ con đưa cho con. Đây là đồ của tôi. Cô lấy cho con trai cô à? Không, tôi không biết bên trong là gì. Trẻ con tò mò, đưa tay đòi. Tôi không nghĩ nhiều, tiện tay lấy xuống cho nó. Thật sự xin lỗi. Cô xem có hỏng gì không?
Tôi đền cho. Anh Phó Hoài kiểm tra một chút. Đồ bên trong không hỏng. Chỉ là túi hồ sơ bị rách. Không cần đâu. Những ai tinh mắt đã thấy giấy chứng nhận bất động sản bên trong. Cô ơi, cô mua nhà rồi à? Có phải căn gần trường học không? Tôi nhớ hôm nay họ bắt đầu bán nhà đó. Đúng rồi, để tôi xem diện tích bao nhiêu. Anh Phó Hoài thuận tay đưa qua. Trời ơi, hơn 100 mét vuông. Đúng là đại gia, ra tay là hơn 100 mét vuông. Đúng là khí chất đại gia. Trời, ở nổi không mà rộng thế. Có cần tôi giúp gì không? Đây là nhà cưới của tôi. Anh giúp cái gì chứ? Sao nhà lại đứng tên cô Lâm? Không được à? Được, tất nhiên là được. Trời ơi, tôi ghen tị quá. Chưa cưới mà. Đại gia đã tặng căn nhà hơn 100 mét vuông. Lãng mạn không chịu nổi. Anh Lục Giang Đình mặt đầy tổn thương. Nhìn như muốn nói lại thôi. Giờ anh ấy chỉ muốn chất vấn Lâm Ngọc Giao. Có phải vì tiền mà đến không? Tình cảm bao năm không bằng anh Phó Hoài. Dùng tiền đập vào Ngọc Giao. Hợp đồng để trong túi nhỏ của em. Anh Hoài, chưa cưới mà. Anh đã tốt với bạn gái thế này. Cưới rồi còn thế nào nữa? Anh Phó Hoài trong lòng vui lắm. Còn cố ý liếc anh Lục Giang Đình mặt khó coi một cái. Chuyện này là lẽ thường. Tiền ở đâu? Tình yêu ở đó. Chắc hẳn anh Đình và chị dâu cũng hiểu rõ. Câu này nói hay lắm. Anh Đình đối với chị dâu cũng tốt đến mức khiến người ta ghen tị. Anh Đình vất vả kiếm tiền, hầu như đều đưa cho chị dâu và bé Thần Thần. Dù anh Đình không giàu có, nhưng anh ấy đã cho tất cả những gì có thể. Đúng không nào? Cả đời họ. Anh Lục Giang Đình tức đến mức bóp nát ly rượu trong tay. Máu lập tức chảy đầy tay. Ôi Giang Đình, tay anh. Anh Vương mặt biến sắc, lườm Dịch Vân Thạc một cái. Dịch Vân Thạc lập tức ngậm miệng. Mọi người ngồi xuống ăn uống cho tử tế. Đừng quên hôm nay đến đây làm gì. Chị Phương cầm nước mắt lưng tròng, giúp anh Lục Giang Đình lau vết thương trên tay. Giang Đình, sao anh không cẩn thận thế? Anh Lục Giang Đình chẳng thèm để ý chị, thậm chí chẳng nghe thấy chị nói gì. Chỉ có đôi mắt đỏ ngầu, nhìn chằm chằm vào Lâm Ngọc Giao. Ánh mắt ấy khiến Lâm Ngọc Giao thấy khó hiểu. Tôi no rồi, chiều còn phải đi làm. Xin phép, tôi đưa em về. Lâm Ngọc Giao gật đầu. Hai người một trước một sau rời khỏi quán ăn. Giang Đình à, bây giờ thế này là tốt nhất. Hai người đã cưới nhau. Cô gái kia cũng tìm được người mới. Vậy là tốt cho cả hai. Chuyện cũ đừng nhắc lại. Đừng cố ý gây sự. Anh Lục Giang Đình không nói gì, chỉ cười khẩy một tiếng. Ăn no uống đủ. Đến lúc tính tiền, anh Lục Giang Đình bỗng nhớ ra, tiền của mình đều đưa cho Lục Tòng rồi. Thế là anh kéo chị Phương cầm sang một bên, đưa tiền đây. Để tôi đi tính tiền. Gì cơ? Tôi lấy tiền tính à? Ngày cưới mời mọi người uống rượu mừng. Nhưng ăn xong, lại phát hiện mình chẳng có đồng nào. Thế là anh đành tìm cô vợ mới. Đưa tiền đây, để tôi tính tiền. Gì cơ? Tôi lấy tiền tính à? Chẳng lẽ không nên sao? Tôi hết tiền rồi. Hôm trước chẳng phải đã nói với cô rồi sao? Tiền trước đây của tôi đều đưa cô hết. Tiền mừng của chú Kim Nhị cũng ở chỗ cô. Cô không đưa, tôi lấy gì trả? Thế này không hay đâu. Phương Cầm, giờ chúng ta đã cưới nhau. Chị Phương Cầm trong lòng không thoải mái, nhưng vẫn lấy tiền ra. Để anh ấy đi thanh toán nốt. No nê vui vẻ. Mọi người chuẩn bị về. Để giữ thể diện, anh Vương bảo anh Phó Hoài đưa mấy người sấy khướt về riêng. Chiếc xe không lớn, mà nhét tới 5 người. Rồi anh Lục Giang Đình còn đòi lên. Nhà anh chẳng phải thuê gần đây sao? Chú rể mà vẫn muốn ở ký túc xá à? Tôi có chuyện muốn nói riêng với anh. Khéo thế. Tôi cũng có chuyện muốn nói riêng với anh. Anh Phó Hoài lấy chìa khóa ném cho Dịch Vân Thạc. Cậu xuống xe, về nhà tôi nghỉ đi. Dịch Vân Thạc chẳng nghĩ nhiều, cầm chìa khóa xuống xe, đi thẳng về nhà anh Phó Hoài. Sau nhét 4 người, trước nhét 1 người, ai nấy nghiêng ngả, như chở một xe lợn. Đưa cả xe người về xong, anh Lục Giang Đình vẫn không xuống xe. Hai người ăn ý chẳng nói gì, cũng chẳng hỏi gì.
Anh Phó Hoài, chờ anh Lục Giang Đình đến chỗ không người. Xe vừa dừng, cả hai ăn ý cùng xuống xe. Tôi nói anh nghe, Phó Hoài. Cách anh thể hiện tình yêu là giao dịch bẩn thỉu. Lời anh Lục Giang Đình chưa dứt, đã ăn một cú đấm. Anh Lục Giang Đình nắm chặt tay phản công. Thế là cả hai vung tay đấm nhau túi bụi. Đánh nhau không ngừng nghỉ. Đây là rìa một ruộng rau. Dù họ đánh nhau ở rãnh đất bên cạnh, cũng làm hỏng không ít bắp cải nhỏ. Hai người anh một đấm, tôi một đá, đánh mãi. Cho đến khi xa xa có một bác cầm cuốc hét to. Hai người mới dừng lại, nhìn nhau khinh bỉ. Đau đớn lê lết lên xe, nhấn ga chạy mất. Anh Lục Giang Đình nhìn bàn tay đang chảy máu. Vết thương lại nứt ra, rõ ràng rất đau, nhưng anh ấy lại thấy tê dại. Cô ấy không phải loại người đó. Ý anh là sao? Anh nghĩ dùng tiền là mua được cô ấy à? Cô ấy không phải món đồ của anh. Cô ấy sẽ không nói cho anh biết cô ấy yêu một người giàu. Đợi đến khi anh và Phương Cầm cãi nhau vì tiền. Đợi đến khi anh nhận ra tiền quan trọng thế nào. Lúc đó mới biết Ngọc Giao là người giàu có. Tôi chưa bao giờ coi cô ấy là món đồ. Mua nhà không ghi tên cô ấy, chẳng lẽ ghi tên cô gái khác? Anh Lục Giang Đình nhất thời không biết nói gì. Tôi kiếm tiền không cho người phụ nữ của mình, chẳng lẽ cho người phụ nữ khác? Rồi cô ấy sẽ nhận ra những gì anh cho chỉ là viên đạn bọc đường. Thì đã sao? Ít ra viên đạn bọc đường của tôi là cho cô ấy, chứ không phải người ngoài. Còn anh, đến viên đạn bọc đường cũng chẳng nỡ cho cô ấy. Tôi thật lòng thích cô ấy. Tôi và cô ấy có tình cảm bao năm, không cần dùng mấy thứ tầm thường này để duy trì. Vậy anh không thích Phương Cầm. Giữa anh và Phương Cầm, cần dùng mấy thứ tầm thường này để duy trì. Anh nghe xem mình nói có phải lời người không? Tôi chỉ biết, trước người tôi yêu, tôi không nỡ để cô ấy phải chịu chút khổ cực nào. Tôi chỉ muốn dâng những gì tốt nhất cho cô ấy. Còn anh nghĩ vợ mình phải cùng anh chịu khổ mới đúng. Cùng anh chịu thiệt thòi mới là đúng. Có phải không, Giang Đình? Tình cảm không phải dùng ngày tháng khổ cực để duy trì. Theo cách anh nói, người nghèo đều sống độc thân hết à? Chẳng ai được cưới xin nữa hả? Đáng tiếc, thế giới này không như anh nghĩ. Người không mua nổi nhà trên đời này nhiều lắm. Họ vẫn cưới nhau. Anh dám nói họ không hạnh phúc sao? Anh, đại thiếu gia phụ, có tiền. Hôm nay anh có tiền. Anh dám chắc cả đời mình sẽ luôn có tiền không?